Vẫn là câu chuyện tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh 2022, tiếp bước nhiều nước, New Zealand là cái tên mới nhất tuyên bố tẩy chay ngoại giao đối với sự kiện này. Lập tức Trung Quốc cảnh cáo New Zealand không chính trị hóa thể thao và tôn trọng hiến chương Olympic. Tại Đài Loan, người dân hòn đảo đề cao cảnh giác với chiến tranh tâm lý của Trung Quốc trước thềm bầu cử. Dù Trung Quốc có hung hăng đến đâu thì trong cuộc chiến này Đài Loan vẫn còn có Mỹ bên cạnh. Washington mới đây nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường quân sự cho Đài Loan đối mặt với mọi sức ép. Litva cũng là một quốc gia có lập trường ủng hộ Đài Loan rất rõ ràng và cũng chính vì dám đụng vào lằn ranh đỏ này của Trung Quốc mà các doanh nghiệp Litva đang bị Bắc Kinh đồng loạt tẩy chay. Tiếp tục làm nóng mối quan hệ song phương, mạng lưới truyền hình toàn cầu Trung Quốc phát hành phim tài liệu lật tẩy Mỹ. Nhân tố tiếp theo châm ngòi cho quan hệ Mỹ-Trung thêm căng thẳng là Syria. Một quan chức nước này mới đây đã lên tiếng chỉ trích âm mưu bá quyền dân chủ của Mỹ. Các thông tin đáng chú ý khác, Hàn Quốc hối thúc Triều Tiên đàm phán về tuyên bố kết thúc chiến tranh. Bộ trưởng Pháp từ chức vì không minh bạch tài sản. Omicron giáng đòn vào ngành du lịch Nam Phi. UNICEF cảnh báo tình trạng suy dinh dưỡng và bệnh tật đối với trẻ em di cư ở miền Nam Mexico. New Zealand siết chặt độ tuổi mua thuốc lá. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Phiên chào mừng quý vị cùng đến với chương trình Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Trung Quốc hôm thứ Năm 9 tháng 12 đã lên tiếng cảnh báo các nước không nên chính trị hóa thể thao. Phát ngôn này được đưa ra để đáp trả bình luận của Bộ trưởng Thương mại và Xuất khẩu New Zealand Damien O'Connor rằng nước này sẽ không cử đại diện ở cấp ngoại trưởng đến Thế vận hội mùa đông 2022, đồng nghĩa với việc tẩy chay ngoại giao sự kiện này. Bộ trưởng Thương mại và Xuất khẩu New Zealand Damien O'Connor ngày 9 tháng 12 cho biết nước này sẽ không cử đại diện ngoại giao ở cấp bộ trưởng đến Thế vận hội mùa đông 2022 với lý do là nước này cần phải đứng lên và đưa ra quan điểm của mình về các vấn đề xung quanh nhân quyền. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết Thế vận hội mùa đông 2022 là một sự kiện lớn. Chúng tôi hoan nghênh các vận động viên từ tất cả các quốc gia, bao gồm cả New Zealand đến Trung Quốc để tham gia Thế vận hội. Trung Quốc hy vọng tất cả các bên sẽ thể hiện tinh thần Olympic một cách đoàn kết hơn và ngừng chính trị hóa thể thao. Mỹ là nước đầu tiên tuyên bố tẩy chay sự kiện này vào ngày thứ Hai 6 tháng 12. Theo đó, nước này cho biết sẽ không cử các quan chức đến Thế vận hội vì hành động tàn bạo về nhân quyền của Trung Quốc, chỉ vài tuần sau các cuộc đàm phán nhằm xoa dịu căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất diễn ra. Trước đó, Phó Thủ tướng New Zealand Grant Robertson thông báo nước này sẽ không cử các bộ trưởng tham dự Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh, nhưng lý do được đưa ra lúc đó chỉ là do Covid-19. Bộ trưởng Ngoại giao Pháp Jean-Yves Le Drian hôm thứ Năm cho biết nước này cần có một lập trường chung của EU về việc có nên tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh 2022 hay không. Ông Le Drian đã tổ chức một cuộc họp báo chung với người đồng cấp Đức là Annalena Baerbock tại Paris. Phát biểu này của Ngoại trưởng Pháp được đưa ra ngay sau khi Bộ trưởng Bộ Giáo dục Pháp Jean-Michel Blanquer tuyên bố Pháp sẽ không ủng hộ lập trường tẩy chay do Mỹ khởi xướng. Ngày 9 tháng 12, Bộ trưởng Ngoại giao Pháp Jean-Yves Le Drian và người đồng cấp Đức Annalena Baerbock cho biết hai nước này cần có một lập trường chung của EU về vấn đề tẩy chay Thế vận hội mùa đông 2022 được tổ chức tại Bắc Kinh, Trung Quốc. Ông Le Drian và bà Annalena Baerbock đã tổ chức một cuộc họp báo tại Paris sau khi Bộ trưởng Bộ Giáo dục Pháp Jean-Michel Blanquer tuyên bố Pháp sẽ không tham gia vào cuộc tẩy chay do Mỹ khởi xướng. Chúng tôi ủng hộ một lập trường chung và sẽ xem điều gì đang bị đe dọa trong cuộc họp ngoại trưởng tiếp theo. Tuy nhiên, vấn đề tẩy chay này cần có một quan điểm ở cấp độ châu lục. Nói như vậy không có nghĩa là chúng tôi không có lập trường cứng rắn về tình hình nhân quyền ở Trung Quốc, nhất là sau bê bối của vận động viên Bành Xúy. Các câu hỏi được đặt ra liên quan đến sự việc này vẫn chưa được làm rõ. Chúng tôi vẫn đang theo dõi rất sát sao. Đồng quan điểm, bà Baerbock cũng cho rằng vấn đề của cô Bành Xúy và cựu Phó Thủ tướng Trung Quốc Trương Cao Lệ cần phải được làm rõ. Paris là chuyến thăm quốc tế đầu tiên của bà Baerbock kể từ khi chính phủ mới của tân Thủ tướng Olaf Scholz lên nắm quyền, thay thế bà Angela Merkel sau nhiệm kỳ dài 16 năm của bà đầm thép này. Trong bối cảnh Đài Loan chuẩn bị trưng cầu dân Ý nhằm tiến tới tổ chức các cuộc bầu cử vào năm 2022 và 2024, một lực lượng đặc nhiệm đã được thành lập để ngăn việc Trung Quốc tiến hành chiến tranh tâm lý thông qua việc phát tán thông tin sai lệch bằng cách sử dụng các tài khoản mạng xã hội giả mạo và cơ quan ngôn luận của Bắc Kinh.
Khi nói về tác động của chiến tranh mạng đối với xã hội Đài Loan, ông Chen Jin-quang, Phó Tổng cục trưởng Cục An ninh lưu ý rằng chiến tranh tâm lý được Trung Quốc tiến hành nhằm mục đích làm suy yếu uy tín của chính quyền và ảnh hưởng đến hệ thống giá trị của người Đài Loan. Thông tin sai lệch của Trung Quốc được phát tràn lan, đặc biệt là khi các cuộc bầu cử đang được tổ chức. Tâm lý chiến được biểu hiện dưới 4 dạng: phổ biến thông tin gây tranh cãi, xâm nhập tuyên truyền và cưỡng chế quân sự. Theo ông Chen, những thông tin sai lệch này gây mất lòng tin vào chính quyền, gây chia rẽ trong xã hội, rối loạn nền hành chính và gây tổn hại cho mối quan hệ của Đài Loan với các đồng minh. 4 cuộc trưng cầu dân Ý diễn ra vào thứ Bảy 18 tháng 12 sẽ liên quan đến các chính sách năng lượng và triển vọng thương mại của hòn đảo, bao gồm việc đưa nhà máy điện hạt nhân thứ tư đi vào hoạt động trở lại, cấm nhập khẩu thịt lợn chứa nhiều ractopamine, cho phép các cuộc trưng cầu dân Ý kết hợp với các cuộc bầu cử và di dời kho cảng LNG CPC khỏi khu vực rạn san hô Tảo, được đề xuất ngoài khơi bờ biển Datan. Trong khi đó, các cuộc bầu cử địa phương năm 2022 sẽ bầu ra các thị trưởng thẩm phán mới và các ủy viên hội đồng thành phố và quận. Đây sẽ là tiền đề cho cuộc bầu cử nhà lãnh đạo Đài Loan diễn ra vào năm 2024. Căng thẳng giữa Đài Loan và Trung Quốc đã leo thang trong những tháng gần đây khi Bắc Kinh liên tục gia tăng sức ép lên hòn đảo mà họ tuyên bố là của mình bằng các nhiệm vụ hàng không lặp lại trên eo biển, ranh giới phân cách hòn đảo với Trung Quốc. Đứng trước tình thế đó, thì ông Eli Ratner, quan chức cấp cao về châu Á của Lầu Năm Góc cho biết, tăng cường khả năng phòng thủ của Đài Loan là một nhiệm vụ cấp bách và cần thiết để ngăn chặn dã tâm xâm lược của Bắc Kinh. Ông Eli Ratner, quan chức cấp cao về châu Á của Lầu Năm Góc mới đây cho biết, các chiến dịch trên không và trên biển của Trung Quốc xung quanh Đài Loan là cố ý khiêu khích và làm nhiễu khả năng tính toán của lực lượng vũ trang ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông cho biết Trung Quốc chấp nhận đánh đổi sự thịnh vượng và an ninh của khu vực để gây hấn và lấn lướt các đồng minh và đối tác khác của Hoa Kỳ, bao gồm Ấn Độ, Nhật Bản, Philippines và Việt Nam. Chúng ta đang chứng kiến các quốc gia tăng cường sự hiện diện quân sự của mình trong khu vực, sẵn sàng hỗ trợ răn đe Trung Quốc theo cách mà chúng ta chưa từng làm trước đây. Mỹ không có quan hệ chính thức với Đài Loan, nhưng là nhà cung cấp vũ khí lớn nhất của hòn đảo. Hiện Washington đang cố gắng mở rộng chỗ đứng trong hệ thống quốc tế trước những nỗ lực ngày càng leo thang của Bắc Kinh nhằm cô lập Đài Bắc. Khi được Thượng nghị sĩ Bob Menendez, Chủ tịch Ủy ban, hỏi về việc thay đổi chính sách mơ hồ chiến lược mà Mỹ luôn theo đuổi, ông Ratner cho biết điều đó sẽ không ảnh hưởng nhiều đến khả năng nắn gân Bắc Kinh. Khi được hỏi điều gì là rủi ro lớn nhất đối với Đài Loan, ông Ratner cho biết đó chính là thách thức đến từ Trung Quốc. Ông tuyên bố đó là vấn đề của hôm nay, ngày mai, thậm chí là đến năm 2027, 2030, 2040 và xa hơn thế nữa. Chúng ta không thể tiên liệu chính xác đó là năm nào. Thứ mà chúng ta có thể kiểm soát được chính là duy trì sự răn đe với Bắc Kinh kể từ bây giờ. Theo Reuters, thì một quan chức cấp cao của chính phủ Litva và một cơ quan trong ngành cho biết Trung Quốc đã yêu cầu các công ty đa quốc gia lựa chọn giữa việc cắt đứt quan hệ với Litva hoặc đối mặt với việc rút khỏi thị trường nước này. Đây là lần đầu tiên các công ty bị kéo vào căng thẳng ngoại giao giữa hai quốc gia sau khi quan hệ song phương xấu đi đáng kể do Liên minh cầm quyền của Litva ủng hộ những người đấu tranh cho tự do ở Đài Loan. Dù cho giao thương trực tiếp còn khiêm tốn, song nền kinh tế Litva phụ thuộc khá nhiều vào việc gia công và xuất khẩu các mặt hàng như đồ nội thất, laser, thực phẩm và quần áo cho các công ty đa quốc gia bán sang Trung Quốc. Ông Mantas Adomenas, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Litva cho biết, Trung Quốc đã gửi thông điệp đến các công ty này không được sử dụng nguồn hàng từ Litva nữa nếu còn muốn kinh doanh tại thị trường tỷ dân. Ông Adomenas cũng cho biết đã có nhiều công ty hủy hợp đồng với các nhà cung cấp Litva, song không nêu chi tiết đó là những nhà cung cấp nào. Chủ tịch Liên đoàn Công nghiệp Litva Vidmantas Chenaluvičius cũng xác nhận lời đe dọa của Trung Quốc đã trở thành sự thật. Đây là lần đầu tiên chúng tôi chứng kiến áp lực trực tiếp của Trung Quốc đối với một nhà cung cấp để giảm lượng hàng từ các nhà sản xuất của chúng tôi trong tuần này. Trớ trêu hơn, đó là một công ty tới từ châu Âu. Nhiều doanh nghiệp của chúng tôi là nhà cung cấp cho những công ty như vậy. Trao đổi với Reuters, một quan chức chính phủ cấp cao cho biết Litva đang xem xét việc thành lập một quỹ để bảo vệ các công ty địa phương khỏi sự trừng phạt của Trung Quốc. Nước này cũng đã kêu gọi Ủy ban châu Âu hỗ trợ. Lá thư của Litva gửi đến các quan chức hàng đầu của Ủy ban có đoạn yêu cầu EU gửi tín hiệu đến Trung Quốc rằng áp lực kinh tế có động cơ chính trị là hành động không thể chấp nhận được và sẽ không được dung thứ. EU sau đó đã tuyên bố sẵn sàng đứng lên chống lại tất cả các loại áp lực chính trị và các biện pháp cưỡng chế đang được áp dụng đối với bất kỳ quốc gia thành viên nào. Khi được hỏi về hành động của Trung Quốc, ông George Magnus thuộc Trung tâm Trung Quốc của Đại học Oxford cho biết, mặc dù Bắc Kinh thường xuyên có những biện pháp trả đũa nghiệt ngã, nhưng việc nhắm mục tiêu vào các công ty thuộc bên thứ ba là điều bất thường và chưa từng thấy trước đây.
Không chỉ có vậy, ông Adomenas nói rằng các nhà chức trách Trung Quốc cũng đang cắt giảm xuất khẩu sang Litva, bao gồm cả việc ngừng bảo lãnh tín dụng xuất khẩu đối với hàng nhập khẩu của Litva từ Trung Quốc. Dù vậy, ông cũng khẳng định đanh thép sẽ không chùn bước trước áp lực. Việc chúng tôi chọn công nhận Đài Loan không liên quan gì đến Trung Quốc. Vào thứ Năm vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ trực tuyến kéo dài 2 ngày. Sự kiện quy tụ hơn 100 nhà lãnh đạo ở thế giới, mục đích là để khuyến khích hành động chung nhằm củng cố nền dân chủ thế giới trước những thách thức do các quốc gia bị coi là độc tài như Trung Quốc đặt ra. Ngày 9 tháng 12 vừa qua, Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ đã chính thức diễn ra với sự chủ trì của Mỹ, dù chính quyền ông Biden nhiều lần nói rằng hội nghị không mang mục đích gây chia rẽ hoặc đối địch, nhưng căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc liên tục tăng cao trong thời gian gần đây lại khiến công chúng hoài nghi về điều đó, nhất là khi Đài Loan, hòn đảo tự trị mà Trung Quốc luôn tuyên bố là của riêng mình, được Mỹ mời, còn Trung Quốc thì không. Nhật Bản, một đồng minh quan trọng của Mỹ, đã áp dụng lập trường cứng rắn hơn đối với Trung Quốc khi sự cạnh tranh giữa hai cường quốc lớn nhất thế giới đang ngày càng gia tăng. Do đó, không có gì khó hiểu khi Thủ tướng Fumio Kishida cũng có mặt trong cuộc họp. Chính quyền ông Biden coi tình hình thế giới hiện nay là một cuộc chạy đua giữa các nền dân chủ, bao gồm cả các nước như Trung Quốc và Nga, đang tìm cách phá hoại trật tự quốc tế dựa trên luật lệ và nhân quyền, trong khi tuyên bố các mô hình của họ mang lại hiệu quả tốt hơn cho công dân của họ. Tại hội nghị thượng đỉnh, các nhà lãnh đạo đã thảo luận về cách các nền dân chủ có thể mang lại lợi ích cho người dân quốc gia của họ. Việc tập hợp này đóng vai trò như một nền tảng để họ công bố các cam kết mới phù hợp với 3 chủ đề của hội nghị, đó là bảo vệ chống lại chủ nghĩa cực đoan, chống tham nhũng và thúc đẩy sự tôn trọng vì quyền con người. Sự kiện này sẽ là bước đi đầu tiên trong kế hoạch tổ chức các sự kiện tương tự trong tương lai. Theo đó, chính quyền ông Biden dự định tổ chức một hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ khác theo hình thức trực tiếp khoảng 1 năm sau đó. Trung Quốc đang đẩy mạnh các cuộc tấn công chống lại các hội nghị này của Mỹ. Bắc Kinh chỉ trích hội nghị thượng đỉnh là một sự kiện gây chia rẽ, khiến một nửa số quốc gia trên thế giới rơi vào loại gọi là các nền dân chủ phi dân chủ bằng thước đo của riêng mình. Mạng lưới truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN mới đây đã có động thái xoáy sâu thêm căng thẳng Mỹ-Trung khi ra mắt bộ phim tài liệu vạch trần bản chất của Mỹ vào tối thứ Năm vừa qua. Xuyên suốt bộ phim có tên là Nền Dân Chủ Mỹ, thực tế phũ phàng. Bức tranh đáng sợ đằng sau hai chữ dân chủ đã được CGTN tiết lộ. Theo bộ phim thì dù luôn tự nhận mình là hình mẫu, ngọn hải đăng của nền dân chủ trên trường quốc tế, nhưng thực tế thì Mỹ không ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia khác và tiến hành các cuộc chiến tranh dưới chiêu bài dân chủ, thuyết giảng những người khác về dân chủ một cách trịch thượng, tạo ra sự hỗn loạn trong khu vực và các thảm họa nhân đạo. Không chỉ vậy, tình hình nội bộ nước này cũng tồn tại những thực trạng báo động như phân biệt chủng tộc có hệ thống sâu sắc, sử dụng lao động trẻ em hoặc cưỡng bức lao động, bạo lực, súng đạn và nhiều hơn nữa. Sau phiên bản tiếng Anh thì đài CGTN dự kiến sẽ phát hành bộ phim này với phiên bản tiếng Tây Ban Nha, Pháp, Ả Rập và Nga trên trang web chính thức của CGTN. Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ của Mỹ tiếp tục trở thành tâm điểm công kích của các quốc gia trên thế giới khi mà trong bài phát biểu trực tiếp của mình tại Diễn đàn Nhân quyền Nam Nam 2021 do Trung Quốc tổ chức, bà Bouthina Saban, cố vấn cấp cao của Tổng thống Syria Bashar al-Assad, đã tố cáo âm mưu đằng sau hội nghị của Mỹ nhằm duy trì trật tự thế giới đơn cực, với nước này nắm quyền bá chủ toàn cầu và tự đặt ra định nghĩa dân chủ có lợi cho mình. Trong bài phát biểu tố cáo Mỹ tại Diễn đàn Nhân quyền, bà Bouthina Saban, cố vấn cấp cao của Tổng thống Syria Bashar al-Assad cho biết, Mỹ đang cố gắng đảm nhận vai trò lãnh đạo độc quyền về vấn đề dân chủ trong một hội nghị thượng đỉnh sắp tới, khi mà nước này chỉ lựa chọn một số quốc gia đáp ứng các tiêu chí về dân chủ mà Washington cùng một số nước phương Tây đặt ra. Vấn đề ở đây là nước Mỹ chỉ công nhận một loại dân chủ duy nhất, đó là dân chủ tự do. Tất cả chúng ta đều biết không có một cách hiểu duy nhất về dân chủ, bởi vì mỗi quốc gia sản sinh ra hệ thống chính trị, xã hội, văn hóa, phản ánh nền văn minh của riêng họ, phản ánh văn hóa và lịch sử của họ. Do đó, nền dân chủ tự do phương Tây không thể là nền dân chủ duy nhất trên thế giới. Bà Saban cũng viện dẫn việc Mỹ từ chối thừa nhận nền dân chủ của Nicaragua, bất chấp việc Tổng thống Daniel Ortega vừa giành chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử của mình. Bà cũng cho biết những quốc gia Trung Đông bị Mỹ can thiệp không có dân chủ thực sự, mà thực tế chỉ là quốc gia vệ tinh tuân theo mệnh lệnh của phương Tây và không có tiếng nói trong các vấn đề nội bộ. Ngoài ra, cố vấn cấp cao của Tổng thống Syria tố cáo Mỹ đã sử dụng các biện pháp cưỡng chế đơn phương đối với bất kỳ quốc gia nào không phù hợp với chương trình nghị sự của mình từ sau khi xâm lược
Iraq vào năm 2013. Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ cũng bị bà Shahban lên án là một nỗ lực của Mỹ nhằm xây dựng một công cụ chính trị hoặc văn hóa để duy trì quyền bá chủ của mình đối với các nước khác sau khi nước này rút khỏi Afghanistan. Hội nghị này dù có sự tham gia của nhiều nước, nhưng thực tế là sân chơi riêng của các nước phương Tây. Những nước có cùng quan điểm chỉ công nhận nền dân chủ tự do của mình là dân chủ thực sự, chứ nhất quyết không công nhận các nền dân chủ khác. Trong khi nhiều nước đang chia sẻ lợi ích cơ bản trong một hệ thống đa phương, thì các cường quốc phương Tây đang cố gắng làm suy yếu nó. Đây không phải là lần đầu tiên Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ do Mỹ tổ chức trở thành tâm điểm chỉ trích. Trước đó, giáo sư William Brown, người đã từng tin vào dân chủ kiểu Mỹ, cũng lên tiếng tố cáo thực chất đó chỉ là bức màn ẩn giấu âm mưu bá quyền thế giới của Washington. Trong một diễn biến khác, theo bà Bothan Saban, Trung Quốc đã đạt được tiến bộ lớn trong việc bảo vệ nhân quyền ở cả trong và ngoài nước và là một tấm gương cho toàn thế giới trong lĩnh vực này. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn với tập đoàn truyền thông Trung Quốc bên lề diễn đàn nhân quyền 5 năm 2021, bà Bothan Saban, cố vấn cấp cao của Tổng thống Syria Bashar al-Assad cho biết bà đã dành nhiều năm học tập ở các nước phương Tây và đã tận mắt chứng kiến rằng các nước này sẽ chỉ chủ yếu đến quyền con người của người giàu, trong khi Trung Quốc, bằng cách thúc đẩy thịnh vượng chung và kiên định bảo vệ cuộc sống và sức khỏe của người dân, đã nêu gương tốt cho việc bảo vệ các quyền con người thực sự, đặc biệt là trong đại dịch COVID-19. Bà nói Trung Quốc là quốc gia làm tốt nhất thế giới trong việc chống lại đại dịch COVID-19, bảo vệ cuộc sống và sức khỏe của người dân. Ngược lại, bà nói mình đã chứng kiến sự sụp đổ của hệ thống chăm sóc sức khỏe của Mỹ, khiến người dân nước này phải trả một cái giá rất đắt. Bà Saban cũng ca ngợi Trung Quốc hoàn toàn tôn trọng sự lựa chọn con đường phát triển nhân quyền của các quốc gia khác và đã tích cực đóng góp trí tuệ vào công cuộc quản lý nhân quyền toàn cầu. Theo bà, một số nước phương Tây, bao gồm cả Mỹ, đang can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc với lý do là các vấn đề nhân quyền. Họ tuyên bố là nhà đấu tranh cho quyền con người, nhưng cách làm của họ đi ngược lại đường lối thực sự của việc bảo vệ nhân quyền, bà Saban chỉ trích. Cũng trong diễn đàn 5 năm 2021, ông Todd Howland, Giám đốc Ban Kinh tế và Xã hội của Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc, đã kêu gọi xây dựng nền kinh tế lấy con người làm trung tâm để thúc đẩy quyền con người. Ông cũng đã đánh giá những nỗ lực của Liên Hiệp Quốc trong việc phát triển nền kinh tế hướng tới con người ở gần 100 quốc gia vào năm ngoái. Trong bài phát biểu của mình tại diễn đàn 5 năm 2021, ông Todd Howland, Giám đốc Ban Kinh tế và Xã hội của Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc OHCHR, nhấn mạnh về tầm quan trọng của nền kinh tế lấy con người và môi trường làm trung tâm với sự tăng tiến trong việc tôn trọng nhân quyền. Trong năm 2020, chúng tôi đã đóng góp vào các cuộc thảo luận chính sách ở hơn 90 quốc gia. Chúng tôi đã thực hiện các dự án thay đổi cách tiếp cận, phân tích ngân sách theo hướng nhân quyền ở 39 quốc gia. Một số liên quan đến hình thức thuế, một số liên quan đến phí và thuế khai thác các ngành công nghiệp, số khác liên quan đến tham nhũng và số còn lại liên quan đến việc tạo dữ liệu tách biệt để hiểu được phương châm không ai bị bỏ lại phía sau. Điều này rất quan trọng vì chúng ta không thể chống lại đói nghèo và nâng cao chất lượng cuộc sống cho mọi người nếu không sử dụng các công cụ kinh tế vĩ mô như thuế và ngân sách, hoặc không đầu tư đầy đủ cho y tế, giáo dục, bảo trợ xã hội hoặc các quyền khác như quyền được tham gia. Giám đốc Ban Kinh tế và Xã hội của Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc OHCHR cũng cho biết, dù có sự khác nhau giữa các hệ thống chính trị và kinh tế, việc tạo ra một xã hội xanh, hòa nhập và lấy người dân làm trung tâm là một cách tiếp cận chung cho các quốc gia trên thế giới nhằm thúc đẩy quyền của người dân. Nhân quyền là một dự án chung dành cho tất cả mọi người. Khi chúng ta sử dụng cách tiếp cận dựa trên quyền con người, sự phát triển công bằng và hòa bình sẽ nằm trong tầm tay. Nhân quyền cũng là chủ đề của Hội nghị 5 năm 2021, được tổ chức bởi Văn phòng Thông tin Quốc vụ Viện Trung Quốc và Bộ Ngoại giao Trung Quốc phối hợp tổ chức. Khoảng 400 quan chức cấp cao của chính phủ, phái viên ngoại giao, đại diện của các tổ chức quốc tế, các chuyên gia và học giả từ khắp nơi trên thế giới đã tham dự cuộc họp dưới cả hai hình thức trực tiếp và trực tuyến. Kính thưa quý vị, vào ngày 9 tháng 12 vừa qua, thì Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-yeong đã hối thúc Triều Tiên tuyên bố kết thúc chiến tranh Triều Tiên 1950-1953 vì cho rằng tuyên bố chính thức có thể trở thành một bước ngoặt để mở ra giai đoạn mới cho hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-yeong mới đây đã lên tiếng hối thúc Triều Tiên tuyên bố kết thúc chiến tranh vì cho rằng điều này có thể trở thành một bước ngoặt để mở ra giai đoạn mới cho hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Ông Lee cho rằng đây là thời điểm thích hợp để thúc đẩy tuyên bố chính thức kết thúc chiến tranh Triều Tiên và đưa Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán, trong bối cảnh căng thẳng quân sự không leo thang trong thời gian qua và các kênh liên lạc liên triều được khôi phục hồi tháng 10 vừa qua.
Ông bày tỏ hy vọng Triều Tiên sớm phản hồi để không làm giảm động lực và thiện chí cho các cuộc đàm phán với Seoul và Washington. Kính thưa quý vị, Bộ trưởng phụ trách doanh nghiệp vừa và nhỏ của Pháp, ông Alain Griset mới đây đã chủ động xin từ chức sau khi bị tòa kết tội không khai báo tài sản và thu nhập minh bạch. Theo truyền thông địa phương, một tòa án ở Pháp hôm 9 tháng 12 đã đưa ra mức án 6 tháng tù treo đối với ông Alain Griset, Bộ trưởng phụ trách doanh nghiệp vừa và nhỏ, với cáo buộc không minh bạch về tài sản. Theo cáo trạng, ông Griset đã giấu số cổ phiếu 171.000 euro, tương đương với 193.000 đô la Mỹ, cũng như việc bản thân nắm giữ cổ phần tại nhiều công ty khác nhau. Ngoài hình phạt trên, vị quan chức này cũng bị cấm đảm nhiệm chức vụ trong bộ máy nhà nước trong 3 năm. Trong một động thái sau đó, Bộ trưởng phụ trách doanh nghiệp vừa và nhỏ Pháp đã nộp đơn từ chức. Đồng thời, luật sư của ông Griset còn nói thêm họ sẽ nộp đơn kháng án. Nguồn tin cho biết Thủ tướng Pháp Jean Castex đã chấp thuận đơn từ chức và đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của chính trị gia 68 tuổi. Ông Griset là bộ trưởng đương nhiệm đầu tiên của Pháp phải hầu tòa hình sự. Vào thứ Năm, thi thể của tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ tướng Bipin Rawat cùng 12 người đã thiệt mạng trong vụ rơi trực thăng đã được đưa tới thủ đô New Delhi. Tại đây, vị tướng hàng đầu Ấn Độ này sẽ được an nghỉ với đầy đủ các nghi thức của quân đội. Trước đó vào ngày 8 tháng 12, tướng Bipin Rawat, phu nhân và 12 nhân viên quốc phòng đang trên đường tới một trường đại học sĩ quan quân đội ở miền Nam Ấn Độ, thì chiếc trực thăng của lực lượng không quân họ đang di chuyển rơi xuống gần thị trấn Connaught. Chỉ một trong số 14 người trên máy bay, đó là một đội trưởng của lực lượng không quân còn sống sót sau vụ tai nạn và được đưa cấp cứu trong một bệnh viện quân đội. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra. Một buổi lễ xuất quân được tiến hành tại một thị trấn gần đây xảy ra vụ tai nạn. Các quan chức đã đặt vòng hoa lên quan tài của ông Rawat và các nạn nhân khác. Các nhà lập pháp trong Quốc hội Ấn Độ cũng dành phút mặc niệm để dành sự tôn trọng và tưởng nhớ đến vị tướng hàng đầu đất nước. Ông Rawat, 63 tuổi, được chính phủ của Thủ tướng Narendra Modi bổ nhiệm vào làm Tổng tham mưu trưởng quốc phòng đầu tiên của Ấn Độ vào cuối năm 2019. Vị trí này được thiết lập với mục đích hợp nhất lục quân, hải quân và không quân. Kính thưa quý vị, sau khi biến thể Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở các nước phía Nam châu Phi, hàng loạt quốc gia đang áp dụng các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể này. Một trong số đó là ngăn chặn khách và người dân từ các nước này nhập cảnh. Điều này khiến cho ngành du lịch của nước này bị ảnh hưởng rất nặng nề. Tại Nam Phi, công ty du lịch của ông Rusty Harbour ở Cape Town vừa mới có những bước đầu phục hồi sau đại dịch Covid-19. Nhưng sự phục hồi này còn phải chịu đánh đổi bằng việc bán nhà để duy trì hoạt động kinh doanh. Nhưng sự tàn khốc của đại dịch đâu chỉ có như thế. Biến thể Omicron bắt đầu xuất hiện và một lần nữa nhấn chìm doanh nghiệp của ông Rusty Harbour một lần nữa. Trước đó, công ty của ông Harbour, Wild Travel and Tours, có đến 80% lượng khách nước ngoài. Những năm trước, cứ nhân dịp này, khách du lịch chủ yếu đến từ Anh, Hoa Kỳ và Đức thường chọn đến Nam Phi để tận hưởng thời tiết ấm áp hơn. Tuy nhiên, sự xuất hiện bất ngờ của Omicron vào tháng trước đã dẫn đến việc nhiều nước đồng loạt áp đặt các biện pháp hạn chế du lịch với các nước ở miền Nam châu Phi. Điều này đã khiến công ty du lịch ở Nam Phi chơi với một lần nữa. 50% số lượng đặt vé của chúng tôi đã bị hủy trong tháng 12 và khoảng 40% trong tháng 1 năm sau đã bị hủy. Nếu để cung cấp con số chính xác thì chúng tôi đang lỗ hơn 63.200 đô la Mỹ, nhưng chúng tôi chỉ là doanh nghiệp nhỏ thôi. Một loạt các biện pháp ngăn chặn khó khăn đã ảnh hưởng đến ngành du lịch địa phương, vốn sống phụ thuộc vào khách du lịch nước ngoài. Giờ đây hầu hết các doanh nghiệp đóng cửa và sa thải hàng ngàn công việc trong ngành dịch vụ. Kính thưa quý vị, mới đây, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF đã cảnh báo về tình trạng suy dinh dưỡng, bệnh tật và nguy cơ ly tán gia đình của hàng nghìn trẻ em và thanh thiếu niên di cư hiện đang sống trong một khu tạm trú ở thành phố Tapachula, miền Nam Mexico. Mới đây, bà Precia Arifin Cabo, phó đại diện của UNICEF tại Mexico, đã đánh giá những trẻ em và thanh thiếu niên ở miền Nam Mexico có nguy cơ cao ly tán gia đình do bị mất giấy tờ. Bên cạnh đó là việc các em có thể nhiễm COVID-19 do cơ sở tạm trú này tập trung quá đông người. Hiện tại sống trong các lều trại bên ngoài một sân vận động bóng đá ở thành phố Tapachula, miền Nam nước này, hàng nghìn người di cư, trong đó có nhiều trẻ em đang chờ phản hồi về yêu cầu xin thị thực tị nạn hoặc nhân đạo của họ. Bà Precia Arifin Cabo cho rằng tình hình đang rất nguy cấp, có rất nhiều người đang sống rất tội nghiệp. Điều đó bây giờ thậm chí còn đáng lo ngại hơn vì Covid. Môi trường sống cũng rất tệ, xung quanh toàn là rác, họ không thể tiếp cận với nguồn nước, không thể tắm rửa hoặc đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng của họ. Bà cho biết thêm, UNICEF đặc biệt lo lắng về khả năng gia đình bị chia cắt, nhiều gia đình đã bị mất liên lạc khi di cư. Tapachula đã trở thành điểm đến của hàng chục nghìn người di cư trên các đoàn lữ hành đến miền Bắc Mexico. Các nhà chức trách nước này đã cố gắng dỡ bỏ khu trại gần biên giới với Guatemala
và bắt đầu chuyển người di cư từ Tapachula đến các khu vực khác, đồng thời hứa hẹn sẽ nỗ lực để cải thiện tình hình. Cơ quan nhập cư Mexico và cơ quan chính phủ chịu trách nhiệm hỗ trợ trẻ em và thanh thiếu niên đã không trả lời ngay lập tức các yêu cầu bình luận. Theo số liệu chính thức, khoảng 40% trong số 84.600 người xin tị nạn ở Mexico là trẻ vị thành niên. Trong một thông báo hôm 9 tháng 12, chính phủ New Zealand công bố một chương trình mới với mục tiêu hướng tới xã hội không khói thuốc. Theo đó, thì những người trẻ tuổi sinh sau năm 2008 sẽ bị cấm mua thuốc lá. Theo truyền thông địa phương, New Zealand sẽ nâng độ tuổi hợp pháp để mua thuốc lá theo lộ trình mỗi năm tăng 1 tuổi. Như vậy, kể từ năm 2027, những người sinh sau năm 2008, tức 14 tuổi, sẽ không được mua thuốc lá. Chính phủ New Zealand nói rằng họ sẽ cấm toàn bộ thanh thiếu niên mua thuốc lá với mục đích nhằm làm giảm lượng tiêu thụ thuốc lá, qua đó giảm tỷ lệ mắc bệnh trong cộng đồng, cũng như các nguồn lực y tế và xã hội mỗi năm dành để điều trị cho người bị mắc bệnh liên quan tới thuốc lá. Một quan chức cấp cao Bộ Y tế New Zealand phát biểu, lệnh cấm trên sẽ khiến cho những bạn trẻ không có cơ hội hút thuốc, sẽ giảm đáng kể lượng người hút thuốc trong cộng đồng. Theo các nghiên cứu gần đây, phần lớn người dân New Zealand đang hút thuốc, để bắt đầu từ lúc trong độ tuổi thanh thiếu niên. Chính phủ New Zealand dự kiến sẽ đưa dự luật này ra Quốc hội bàn thảo vào tháng 6 năm 2022 và chính thức áp dụng vào cuối năm. Nếu lệnh cấm trên trở thành hiện thực, New Zealand sẽ là quốc gia có các quy định về thuốc lá nghiêm ngặt nhất thế giới chỉ sau Bhutan, nơi việc bán thuốc lá hoàn toàn bị cấm. Chính phủ New Zealand đang quyết tâm đạt được mục tiêu đề ra là giảm tỷ lệ dân số hút thuốc xuống dưới 5% vào năm 2025. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị. Vào chiều thứ Năm vừa qua, theo giờ Hà Nội, thì tên lửa SpaceX Falcon 9 đã được phóng thành công từ Trung tâm Vũ trụ Kennedy của Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Hoa Kỳ NASA ở bang Florida lên không gian. Đây là một phần dự án mới nhất của NASA nhằm cung cấp một cách tiếp cận mới đối với các vật chất cực đoan nhất trong vũ trụ có tên là XP. Bằng cách đo các tia X do lỗ đen và sao neutron phóng ra, các nhà khoa học có thể tìm hiểu về sự phân cực của tia năng lượng này trong vũ trụ để giúp họ hiểu rõ hơn về tàn tích của các ngôi sao đã phát nổ, cũng như môi trường của chúng và cách tạo ra tia X. Những kiến thức này có thể là câu trả lời cho những vấn đề cơ bản của vật lý. Chuyển sang các tin tức về Giáng sinh, thưa quý vị. Thành phố Sydney của Úc mới đây đã bừng sáng với hệ thống đèn Giáng sinh lung linh, rực rỡ được lắp đặt khắp mọi nơi, như một lời mời gọi người dân ra ngoài và tận hưởng mùa lễ hội cuối năm, sau một năm phải sống trong lệnh phong tỏa vì Covid-19. Hình ảnh ghi lại cho thấy nhà thờ St. Mary ở trung tâm thành phố Sydney, Úc, nổi bật với màn trình diễn ánh sáng đầy ấn tượng, gồm cảnh thiên thần, Thánh Mary và Joseph cùng 3 nhà thông thái cưỡi lạc đà. Khung cảnh lung linh rực rỡ của thành phố cũng được tô điểm thêm bằng cây thông Noel cao nhất khu vực, được đặt tại tòa nhà chọc trời Martin Place. Nó được trang trí với hơn 110.000 đèn LED và 330 món đồ trang trí. Bên cạnh đó, những bài hát mừng Giáng sinh được phát tràn ngập quảng trường đã làm tăng thêm không khí vui vẻ của mùa lễ hội. Giống như nhiều nơi trên thế giới thì Guatemala cũng vừa tổ chức chào đón Giáng sinh. Tuy nhiên thì không phải bằng cách thắp sáng cây thông như chúng ta thường thấy, mà người dân địa phương lại có hình thức chào mừng mùa lễ hội cuối năm vừa độc vừa lạ của riêng mình, đó là đốt hình nộm quý. Cứ đến ngày 7 tháng 12 hàng năm, người dân Guatemala sẽ thắp lửa, đốt cái hình nộm ma quỷ và những thứ bỏ đi trong nhà để gột rửa thanh tẩy điều xấu xa. Trước ngày lễ Đức Mẹ vô nhiễm nguyên tội của người Công giáo được tổ chức vào ngày hôm sau, hình nộm ma quỷ bị đốt năm nay tay cầm một ống tiêm và xấp đô la như một cách chỉ trích chính phủ Guatemala vì sự quản lý yếu kém trong thời kỳ đại dịch cũng như nạn tham nhũng tại quốc gia Trung Mỹ này. Bên cạnh đó, việc đốt hình nộm ma quỷ đối với người dân Guatemala cũng đánh dấu cho sự bắt đầu của mùa lễ hội Giáng sinh. Truyền thống này được tổ chức kể từ khi những kẻ chinh phục Tây Ban Nha đến Guatemala vào thế kỷ thứ 16. Đây cũng là dịp để người dân địa phương dọn dẹp nhà cửa và ném đi những thứ không cần thiết. Theo truyền thông địa phương, thì công tước và nữ công tước xứ Cambridge, William và Kate hôm 8 tháng 12 vừa qua đã đến tu viện Westminster tại thủ đô London, Anh để tham dự một buổi lễ mừng Giáng sinh cùng người dân. Khoác lên mình bộ áo vest lịch lãm, hoàng tử William và vợ là công nương Kate trong bộ đầm đỏ nổi bật đã xuất hiện tại tu viện Westminster và trực tiếp trò chuyện với cộng đồng trong sự kiện mừng Giáng sinh, vinh danh những anh hùng vô danh của đại dịch Covid-19. Trong một dòng tweet trên mạng xã hội, công tước và công nương xứ Cambridge nói rằng, thông qua những hành động tử tế, những người hùng thầm lặng đã tập hợp với nhau, giúp đỡ người khác, mặc dù đang phải đối mặt với những thử thách vô cùng khó khăn. Cũng tại sự kiện này, họ đã có khoảng thời gian vui vẻ, cùng người dân xem tiết mục Together at Christmas do những đứa trẻ trình diễn.
Và kính thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thế giới hôm nay cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ sau.